kính viễn vọng không gian Hubble đã ghi lại được hình ảnh của ngôi sao xa nhất từng quan sát được, cách 28 tỷ năm ánh sáng. Ngôi sao có thể nặng hơn mặt trời từ 50 đến 500 lần và sáng hơn hàng triệu lần, theo nghiên cứu chi tiết được công bố trên tạp chí Nature. Đây được xem là ngôi sao xa nhất từng được quan sát cho đến nay, tồn tại sau vụ nổ lớn 900 triệu năm. Các nhà thiên văn đã đặt biệt danh cho ngôi sao này là Earendel, bắt nguồn từ một từ tiếng Anh cổ, có nghĩa là sao mai hoặc ánh sáng đang lên. Quan sát này phá vỡ kỷ lục mà kính viễn vọng Hubble ghi nhận được hồi năm 2018, khi kính bắt được hình ảnh một ngôi sao tồn tại lúc vũ trụ khoảng 4 tỷ năm tuổi. Theo các nhà khoa học, ánh sáng Earendel đã mất 12,9 tỷ năm để đến được với trái đất. Quan sát về Earendel có thể giúp các nhà thiên văn học nghiên cứu thời kỳ sơ khai của vũ trụ. Đồng tác giả nghiên cứu Victoria Strait, một nghiên cứu sinh sau tiến sĩ tại trung tâm Cosmic Dawn ở Copenhagen, cho biết khi chúng ta nhìn vào vũ trụ, chúng ta cũng nhìn lại thời gian. Vì vậy, những quan sát có độ phân giải cực cao này cho phép chúng ta hiểu được các khối cấu tạo của một số thiên hà đầu tiên. Khi ánh sáng mà chúng ta nhìn thấy bấy giờ từ Earendel được phát ra, vũ trụ chưa đầy 1 tỷ năm tuổi, chỉ bằng 6% so với tuổi hiện tại của ngôi sao. Vào thời điểm đó, ngôi sao cách tiền thân của dải ngân hà 4 tỷ năm ánh sáng, nhưng sau gần 13 tỷ năm, ánh sáng của nó mới đến được với chúng ta. Do vũ trụ đã giãn nở khiến ngôi sao này hiện tại cách chúng ta 28 tỷ năm ánh sáng. NASA đã phát hiện 20 hành tinh đầy hứa hẹn cho con người sinh sống. Phát hiện này đã nâng tổng số ngoại hành tinh có kích thước gần trái đất có thể sinh sống được lên khoảng 50 hành tinh. Một nhóm các nhà khoa học quốc tế đã tìm thấy thêm 20 ngoại hành tinh có thể duy trì sự sống của con người. Nếu được xác nhận, điều này sẽ làm tăng số lượng các hành tinh ngoài hệ mặt trời đã biết, được cho là có khả năng duy trì sự sống, nâng tổng số ngoại hành tinh có kích thước gần trái đất có thể sinh sống được lên khoảng 50 hành tinh. Kính viễn vọng không gian Kepler được phóng vào năm 2009 với nhiệm vụ cụ thể là tìm kiếm các hành tinh ngoài hệ mặt trời, và các nhà khoa học đã sử dụng dữ liệu của nó để xác nhận hàng nghìn hành tinh trong số chúng. Tuy nhiên, Kepler bị hư hại vào năm 2013, nhưng diện tích không gian mà nó ghi lại được trong 4 năm hoạt động có hơn 150.000 ngôi sao, vì vậy vẫn còn rất nhiều dữ liệu cần xem xét và nghiên cứu. Các nhà khoa học đã đưa ra danh sách 4.034 ngoại hành tinh có thời gian quay quanh quỹ đạo từ 6 giờ đến 632 ngày. Từ danh sách đó, nhóm nghiên cứu đã chọn ra 20 ứng cử viên có nhiều khả năng có các đặc điểm cần thiết để duy trì sự sống và công bố phát hiện của họ cho toàn thế giới. Theo Jeff Coughlin, trưởng nhóm Kepler và đồng tác giả của bài báo cho biết, một trong những hành tinh mới thú vị nhất trong số những hành tinh mới này là KOI-7923.01. Nếu bạn phải chọn một nơi để gửi một con tàu vũ trụ đến, đó không phải là một lựa chọn tồi. Hành tinh này có kích thước bằng 97% so với trái đất, có quỹ đạo bằng 395 ngày của chúng ta và có khả năng nó được bao phủ bởi một vùng lãnh nguyên lạnh giá, mặc dù không lạnh đến mức không thể hỗ trợ sự sống. Tuy nhiên, Coughlin và nhóm của anh ấy chắc chắn 70 đến 80% nhận định của họ là đáng tin cậy, nhưng nhóm các nhà khoa học nhấn mạnh rằng mọi thứ vẫn cần phải nghiên cứu sâu hơn trước khi những nhiệm vụ thám hiểm không gian được tiến hành. Phát hiện bóng ma vũ trụ 10 triệu tuổi, khởi đầu của một trái đất khác. Một vật thể kỳ dị trông như bóng ma mờ tối và hỗn loạn đã lọt vào tầm nhìn của kính viễn vọng không gian Spitzer của NASA, đem đến nhiều dữ liệu bất ngờ có thể giúp người trái đất soi vào quá khứ. Nhóm khoa học gia dẫn đầu bởi tiến sĩ George Rick từ đài quan sát Stewart và phòng thí nghiệm mặt trăng và hành tinh thuộc Đại học Arizona đã nghiên cứu bóng ma vũ trụ và công bố những kết quả bất ngờ. Bản chất của nó là một ngôi sao non trẻ, mới 10 triệu năm tuổi mang tên HD 166191. Thứ tạo ra bóng ma kỳ dị và hỗn loạn bao quanh ngôi sao chính là tàn tích của một vụ va chạm của các hạt giống hành tinh, là các hành tinh thế hệ đầu của một hệ sao, sinh ra chỉ để đập vào nhau rồi vỡ tan. Sau đó những mảnh vỡ này mới hòa trộn, kết tụ thành những hành tinh thực thụ. Hiện tại, mảnh vỡ của các hạt giống hành tinh này vẫn đang tạo thành một đám mây bụi lớn, và trong quá trình quan sát của Spitzer, nó đi qua phía trước ngôi sao, tạo ra hình ảnh như một bóng ma mờ đục, không rõ hình thù.
Để tạo ra đám mây bụi lớn như vậy, các hạt giống hành tinh tham gia vụ va chạm phải có kích thước khá lớn, cỡ các hành tinh lùn như Vesta trong hệ mặt trời. Tiến sĩ Getsu từ đài quan sát Stewart thuộc Đại học Arizona, thành viên nhóm nghiên cứu cho biết, nhìn vào hệ sao trẻ nói trên cũng như một cách chúng ta nhìn ngược về quá khứ của chính hệ mặt trời, hiểu được cách các hành tinh đá như trái đất ra đời. Vật thể khiến khoa học bối rối. Một chiến dịch tìm kiếm bạn đồng hành ngoài hành tinh đã đưa các nhà khoa học đến một vật thể gây bối rối, có khối lượng gấp 15 lần sao Mộc. Theo Sky News, nhóm tác giả dẫn đầu bởi tiến sĩ Jackie Faherty từ Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên Mỹ, đồng sáng lập dự án Backyard Worlds, Planet 9, W1243 là một vật thể đồng hành quay quanh một ngôi sao trẻ kiểu K0 có tên BD-601417, nằm cách chúng ta khoảng 146 năm ánh sáng trong chòm sao Đại Hùng. Vật thể này quay rất xa ngôi sao mẹ của nó, cách khoảng 1662 lần so với khoảng cách giữa trái đất và mặt trời, mang những dấu hiệu gợi ý rằng nó là một hành tinh. Tuy nhiên, nó lại có khối lượng gấp 15 lần sao Mộc. Trong khi đó, một trong những tiêu chuẩn để phân biệt giữa hành tinh và sao lùn nâu là khối lượng gấp 13 lần sao Mộc. Sao lùn nâu là những vật thể giống như một ngôi sao thất bại vì không thể tạo được phản ứng nhiệt hạch phù hợp để trở thành sao, nhưng lại là thứ gì đó cao cấp hơn một hành tinh. Chúng thường nhỏ hơn ngôi sao nhiều, nhưng lại quá to lớn so với một hành tinh. Nhưng một trong những đặc điểm của sao lùn nâu là sinh ra từ hư không, tức dường như hình thành trực tiếp từ đám mây phân tử nơi nó trú ngụ, giống như ngôi sao, chứ không phải từ đĩa tiền hành tinh của một ngôi sao nào cả. Vật thể mới tìm thấy vừa to lớn quá chuẩn so với hành tinh, nhưng lại có sao mẹ, nên cũng khó có thể là sao lùn nâu. Các nhà khoa học cho rằng nó là một hành tinh quái vật kỳ lạ và có phần cao cấp hơn các hành tinh thông thường như trái đất hay gã khổng lồ sao Mộc. Các nhà khoa học vẫn đang tiếp tục xem xét các khả năng, và nếu có thể khẳng định W1243 là một hành tinh, nó sẽ giúp mở rộng định nghĩa hành tinh, cũng như phạm vi mà người ta có thể tìm thấy một hành tinh quanh những ngôi sao xa xôi.